Hello kids, now I'm gonna guide you new lesson today. Chào các em nha. Bây giờ cô giáo sẽ hướng dẫn các em luyện tập cái phát âm bài mới nhé. Unit 6, around town, around town, around town, around town, vòng quanh thị trấn. Chúng ta sẽ khám phá xem vòng quanh thị trấn như bạn này có những thứ gì nhá. A. Listen and point. Repeat. 1. Zoo. 2. Beach. 3. Park. 4. Playground. Okay, listen and repeat again. 1. Zoo. 2. Beach. 3. Park. 4. Playground. Okay, let's move on. Next part. Chúng ta sẽ chuyển sang một phần tiếp theo nhé. Trước khi chuyển sang phần tiếp theo thì cô giáo mời các bạn tự đọc ạ. Yes, zoo. Z-O-O, zoo. Where is it? Beach. Good. Where is it? Park. Park. Good. Where is it? Yes, playground. Playground. Okay. B. 1. Listen to the story. Listen to the story. This is a story about Sue, Kim, and Bill, right? Now let's listen and find out what happened to them. Các em sẽ lắng nghe câu chuyện giữa ba bạn này và chúng ta sẽ cùng khám phá xem điều gì xảy ra với họ nhé. 1. I want to go to the beach. I want to go to the beach. The beach? The beach? 2. I want to go to the playground. I want to go to the playground. I want to go to the playground. The playground? The playground? 3. I want to go to the zoo. I want to go to the zoo. I want to go to the zoo. Good idea. Let's go to the zoo. Good idea. Good idea. Let's go to the zoo. Let's go to the zoo. Ok, các em hãy tua lại video của cô và luyện tập nhé. B. 2. Listen and number. Rồi, phần này thì chúng ta sẽ nghe ở trên lớp sau nha. Cô giáo xin mời các bạn chuyển sang một phần tiếp theo, Sing. đó là nghe bài hát ạ. Sing. Let's sing. Chúng ta cùng nhau nghe bài hát và hát theo nhá. Let's sing along. I want to go to the zoo. I want to go to the zoo. I want to go to the beach. I want to go to the beach. I want to go to the park. I want to go to the park. I want to go to the playground. I want to go to the playground. Ok. Em hãy bật lại video và chúng ta sẽ nghe lại nhiều lần nhé. Trước khi dừng video thì cô giáo hướng dẫn các bạn cách đọc chậm các câu này để các bạn tự tin hơn trong quá trình luyện tập của mình. I want. I want to. Khi các bạn muốn diễn đạt cái nhu cầu, cái mong muốn các bạn làm cái gì đó thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng câu I want to. Tôi muốn. I want to go to the zoo. I want to go to the beach. I want to go to the park.
I want to go to the playground. Ok, lại một lần nữa nhé. I want to go to the zoo. I want to go to the beach. I want to go to the park. I want to go to the playground. Okay, that's all for today. Bye bye guys. Các em nhớ luyện tập chăm chỉ nhá.